Hôm nay thì cái ngày coi như là chúng ta làm lễ để gọi là cầu cầu nguyện, gọi là lấy vọng. Bởi vì của ông thì mất ở tại quê nhà, thì các vị thì ở bên này, cho nên bổn phận làm con thì mình không có về bên đó được. Nhưng mà với tinh thần của đạo Phật thì ờ, mình làm việc bằng cái tâm, cho nên mình tới một cái trú xứ nào mình nương vào cái đức của Tam Bảo trú xứ đó thì mình làm lễ cầu nguyện. Thì thiết nghĩ đây là cái phương tiện nhưng mà nhằm để thể hiện cái tấm lòng của người con, người cháu cũng như là người thân trong gia đình. Thì các vị đã từng nghe pháp rất nhiều rồi. Với tinh thần đạo Phật là nhân quả rất rõ ràng. Mình gieo cái nhân gì thì mình hưởng cái quả đó. Mà nhất là Đức Phật đã dạy cho đệ tử. Bởi vì ngày xưa thì có nhiều vị hỏi Đức Phật chứ không biết chết đi vì đâu. Thì cuối cùng thì Phật nói là cây nó nghiêng ở đâu thì nó ngã ở đó. Cho nên các huynh đệ thấy cái giáo lý đạo Phật rõ ràng lắm, không có nói chuyện mơ hồ. Cây nó nghiêng gì đâu thì ngã về đó. Thì nếu như cụ ông á thì tôi thì không được gặp, nhưng mà nghe lời của gia đình kể lại thì cả một cuộc đời thì cụ ông cũng không có làm cái điều gì gọi là thất nhân ác đức. Thì tôi nghĩ rằng chắc chắn thì sẽ được sanh đã làm người và tiếp tục hưởng cái phước của kiếp người. Nhìn lại thì tôi không cần suy nghĩ gì hết, mình đừng có động não mình nhiều. Ví dụ như nhìn lại còn là những người con, người cháu mà nếu hiền lành rồi có phước ăn nên làm ra thì mình biết được ông cha thì có phước. Bởi vì nói là cây xanh thì trái cũng xanh, cha mẹ hiền lành để đức cho con. Ngày xưa có câu nói rất là dí dỏm nữa là bảy trên kiếp trước có tu, kiếp này con cháu dõng dù nghênh ngang. Bảy trên kiếp trước phụng tu, kiếp này con cháu chống khu ra làm. Thì nó có mối tương quan tương duyên với nhau như vậy. Các vị có duyên với tôi rất là nhiều năm gắn bó và theo cái duyên thăng trầm trong cái quá trình hành đạo của tôi và chịu đựng được tới ngày hôm nay, thì tôi nghĩ rằng về giáo lý đã vững rồi. Cho nên biết được của ông cái tuổi ra đi tuổi thọ thì cũng bớt đi cái nỗi đau buồn. Cho nên tôi không có nhắc theo cái kiểu thế gian là những cái bi lụy, những cái đau buồn nữa. Bởi vì đời người ai cũng phải đi đến đó. 82 tuổi của cụ ông thì không còn gì mà gọi là sống yếu nữa, phải không? Đại thọ, nó qua cái thượng thọ gần đại thọ rồi. 91 tuổi, qua 81 rồi thì coi như là tới tuổi lớn, cái cây nó lớn. Thì cái cuộc đời này nó may mắn là các vị thấy nó vô thường, cho nên cái thời gian nó cuốn hết đi những cái nỗi vui buồn vinh nhục của cuộc đời. Chứ nếu mà nó không có vô thường, nó không có thời gian cuốn đi á, mà mình cứ ôm mãi những cái đau buồn, những cái khổ lụy, những cái thương ghét phải quấy trong cuộc đời thì ngày nay mình đâu có sống nổi. Nhờ cái thời gian nó cuốn trôi hết. Tuy nhiên thì nó có khi nó cũng để lại cho chúng ta những cái vết ở trong cái tâm thức, làm cho chúng ta nhăn nheo
làm cho chúng ta tóc bạc da mồi, làm cho chúng ta già nua. Đó là những cái vết mà nó còn lưu lại trong tâm thức. Thành ra nếu khéo tu thì chúng ta có cái ý thức, chúng ta quán chiếu được, người ta sớm xóa cái tâm thức đó, cái tâm thức mà đau khổ, tâm thức mà phiền lụy đó. Còn nếu chúng ta mà tu chưa có khéo, gọi là chưa có học chưa có nhiều, thực hành chưa có sâu, thì chúng ta lưu nhiều ở trong tâm thức, cho nên chúng ta khổ đau nhiều. Dễ hơn thua với nhau ở chỗ tu là chúng ta xóa được những cái nỗi đau trong tâm thức. Tôi không dám nói tự hào nói về mình thì khác nào mình khoe mẽ, nhưng mà ý của tôi muốn dẫn chứng bản thân tôi. Tại hồi nhỏ đi tu sớm, rồi nó chịu đựng 3 chìm 7 nổi trong tâm thức, rồi gánh chịu mà không biết tỏ rõ cùng ai, cho nên nó già trước tuổi. Nó già trước tuổi. Nhưng mà xét lại cho cùng ngày hôm nay á, còn mặc cái áo này, còn mặc cái sắc phục, cái màu áo gọi là màu áo của Như Lai, còn ăn cơm của Bá Tánh Đàn Na thí chủ của cái ăn cơm của Như Lai, ở nhà của Như Lai. Nhưng mà nhà đây là nhà tạm, nhưng mà mình gọi là nhà Như Lai, nghĩa là có được sự che chở của Tam Bảo, của hộ trì của Phật tử, cho nên tôi cho là của Như Lai. Chứ sự thật nhà của Như Lai là cái tâm từ bi. Tâm từ bi. Thành ra các Phật tử thấy nếu mình ở được cái nhà Như Lai á, cái lòng mình nó rộng mở lắm. Cho nên tôi thì cũng hay nghe, hay thấy, hay nói. Nhưng mà càng về xa với đạo á, thì không phải nghe là sao rồi mình làm vậy. Ví dụ như Phật tử nhiều vị cũng can ngăn, cũng nói này nói kia thì tôi cũng nghe. Nhưng mà mình có ý thức cái sự tu của mình, coi người ta nói như vậy là ta nói về lấy cái tâm Phật nói hay là lấy tâm đời để nói. Ví dụ như Phật tử mà nói là thầy ấy, nó thấy người này không được, người kia không được, người nọ xấu, người kia xa thế này kia nọ đó, thì tôi biết đó là họ lấy cái tâm đời họ nói. Tâm Phật thì không có xấu xa, tâm Phật thì luôn thương yêu. Cho nên khi tôi có chánh niệm á, thì nghe Phật tử nói tôi biết đó là họ lấy cái tâm đời họ nói, thì mình cũng chớ có phản ứng họ liền, thì họ buồn. Mà mình lắng nghe họ nói, rồi sau đó mình dùng cái đạo lý của Phật, cái đạo tâm tu hành của mình, cái đạo hạnh của mình, rồi mình khuyên lại họ. Sở dĩ tôi dốc ngã nhiều, tôi bị nhiều người không mến đó, nhiều người không ưa đó, là tại vì hồi đó tôi có cái bệnh là hãy ngược cái là tôi phản đối liền. Phản đối liền, chứ tôi không có để bụng, tôi không có để ngày mai. Vì vậy cho nên tôi có những cái thất bại, nhiều lần thất bại. Trải qua những cái điều đó rồi tôi mới thấy là mình thất bại. Tuy vậy nhưng mà nó cũng không lấy gì làm tiếc. Tại vì mình không có cái mưu cầu, mình không có những cái tham vọng lớn cho riêng mình, thì thất bại. Nhưng mà nó cũng có cái may mắn để cho tới ngày hôm nay, để cho tôi được rảnh ra một chút về cái mặt mà lo toan chùa chiền, chùa viện, hội hè đình đám,
nó rất là đỡ cho tôi về mặt đó. Đây là Phật gia hộ. Cho nên khi mình ngồi mình nghĩ lại rồi, các Phật tử thấy thấm thía trải qua mấy chục năm, các vị nhìn kỹ cái nó không có cái lần thất bại nào nó giống cái thất bại nào hết, không có niềm vui nào nó giống niềm vui nào, cũng không có nỗi buồn nào nó giống nỗi buồn nào hết. Mà cuối cùng rồi đó, nó cũng là cái màn bạc, nó là kịch tuồng trên sân khấu. Còn chăng là cái tâm thức của mình, nó lưu lại cái gì? Nó lưu lại những cái hình ảnh đẹp, hay nó lưu lại những cái vết đen mờ? Đó là điều quan trọng. Để mà tôi có lời với Phật tử, thầy trò có duyên gắn bó với nhau thì không phải một đời này, chắc là cũng nhiều kiếp. Để nhất là gắn bó mà chịu đựng những cái lần thăng trầm bỉ cực để hung đúc, để góp phần cho thầy tới ngày hôm nay. Thì các vị đã thấm được rất nhiều cái đạo lý. Thì cái điều mong muốn là các vị được hạnh phúc cho nó trọn một cuộc đời. Cái lúc nào cái tấm lòng của thầy á, mỗi lần mà Phật tử mà về thăm thầy mà từng đôi từng cặp, đó là cái niềm vui nhất của tôi. Niềm vui nhất. Một vị thầy, một người cha, một người mẹ luôn luôn không bao giờ muốn thấy đứa con của mình, người Phật tử của mình lẻ loi. Và luôn luôn mong mỏi rằng là một cuộc đời hạnh phúc an lạc. Tôi không hề động viên người nào, bỏ người nào để đi tu hết á. Tại vì tôi thường nói á, cái chuyện đi tu cho Đức Phật Thế Tôn của mình á, như Đức Thế Tôn mình không phải chuyện dễ. Thế nên đời này các vị đừng có mong rằng là các vị sớm để mà buông bỏ, để mà viễn ly, để mà tu hành cho đắc đạo, không có đâu. Thật sự ra mấy ngàn năm qua rồi, các vị nhìn kỹ chỉ có một Đức Thích Ca. Giờ biết bao nhiêu vị muốn theo con đường của Đức Thích Ca, để thành tựu đạo nghiệp như Đức Thích Ca. Nhưng mà thật ra phước đức và trí tuệ không được đâu, không đủ đầy như Đức Thích Ca đâu. Một vị Phật lịch sử ra đời phải mấy triệu năm sau á, thì thật sự ra mới có một vị Phật khác ra đời nữa nha. Mấy ngàn năm chưa đến nổi đâu. Thành rằng đó là chánh pháp là khoảng là 3.000 năm, rồi tượng pháp bao nhiêu ngàn năm, mạt pháp bao nhiêu ngàn năm. Chứ thật ra đó thì cái đó là con số nói để mà chơi thôi, nói để cho chúng sanh, an ủi chúng sanh là thí dụ như thấy thời kỳ này đó, cái thời kỳ mà gọi là vật chất nó đi đầu, rồi sao tăng ni tu hành đó, sao mà vướng bận về tiền tài, về sắc dục, về danh lợi nó nhiều. Cái đó hồi đó là mạt pháp nhưng mà không mạt đâu. Thật sự thời Đức Thế Tôn cũng vậy thôi à. Thời Đức Thế Tôn cũng có những cái pháp hữu lậu, nó có những cái lậu hoặc có khi không chừng nó tệ hơn thời nay nữa đó. Tại vì các chị biết đạo là thầy phải nói thẳng vậy đúng không? Như vậy thì thời Đức Thế Tôn còn tại thế đó, có những cái chuyện nó xảy ra còn tệ lậu hơn ngày nay nữa. Thì vậy cái thời đó sao gọi là chánh pháp? Mà nếu Thế Tôn còn tại thế thì ai dám gọi nó là mạt pháp? Cho nên chánh pháp và tượng pháp và mạt pháp là ở trong cái tâm thức của chúng ta. Chánh là đúng thôi chứ không có gì mà rườm rà, đừng định nghĩa gì sâu xa. Chánh là đúng, mạt là nhánh nhóc chồi tược thôi.
chi mạc và nhánh nhóc trội tượng. Thì cái thời này có khi ta gọi là mạc là tại vì thời này người ta tu cành lá trên trồi tượng nhiều hơn tu cái gốc, đúng không? Tu cái cành lá trồi tượng nhiều cái gốc thì ta mới gọi nó là mạc là vậy đó. Chứ còn mạc mà để nó tận mạc thì không có đâu. Còn một người biết ăn chay, còn một người biết tụng kinh, còn một người biết bố thí, còn một người biết cái chữ từ bi thì còn chánh pháp. Thành ra khi mà học đạo nó có những cái giai đoạn, nó có những cái căn cơ, rồi mình học cái tới chừng mình hiểu rồi đó, khi mình thấy mình cái càng học lên cao thì thấy mình càng thấp. Có nhiều người càng học thấp và thấy mình cao thì coi chừng nó thất bại, mà mình càng học cao thấy mình thấp. Đạo đó vậy đó. Mình càng học đạo thì mình thấy mình cái sự hiểu biết của mình xưa nay nó chẳng là chi. Cũng như đi ra Mỹ thì mình thấy nó quá rộng lớn. Trong khi họ ở Việt Nam mình nghe nói Mỹ nhưng mà đâu có biết Mỹ nó bao la, bao nhiêu. Ở Việt Nam nếu mà chưa từng qua Mỹ thì đâu có nghĩ rằng từ tiểu bang này qua tiểu bang khác, cũng như từ các vị mà đến với tôi đó phải đi 10 tiếng đồng hồ mới tới đâu. Nhưng mà sao lại ở bên đây 10 tiếng chứ không phải là dài, còn đi được á. Nhưng mà nếu mà quý vị mà ở Cali á thì quý vị đi qua tới đây mấy tiếng, 25 tiếng hả? Ủa đâu? 48 tiếng. Mà nó chạy suốt á, chạy suốt là khoảng là 50 mấy tiếng, 60 tiếng đồng hồ. Vậy cũng chưa hẳn là dài nữa. Bởi vì cái nước Mỹ nó rộng, nó còn cái đảo Hawaii, nó còn bao nhiêu cái quần đảo nữa chứ. Thành ra mình ở cái đất nước nhỏ thì mình không tưởng tượng được cái đất nước lớn. Nhưng mà rồi mình ở Mỹ thì mình tưởng nó rộng lớn ha. Sao lại nó nhỏ hơn Canada, nó nhỏ hơn Trung Hoa, nó nhỏ hơn Ấn Độ, thậm chí nó nhỏ hơn Mexico nữa, thấy không? Thế thì nghe nói Mỹ 50 tiểu bang, rộng lớn, nhưng mà thật sự nó chưa phải là số 1. Còn một số đất nước lớn rộng hơn nữa. Bằng chứng như Canada. Hồi xưa tôi nghĩ là Canada chắc nó nhỏ bé chút vậy thôi. Ai ngờ bây giờ Canada nó rộng hơn nước Mỹ. Ngược lại đó, mình không đi đó thì mình nghe tưởng đâu Pháp chắc lớn lắm. Pháp đã đi đánh nước này, đi đô hộ nước kia, người ta gọi là thần dân Pháp. Ai ngờ khi đi rồi Pháp nó nhỏ ở Việt Nam mà. Nội cái khu châu Âu nó có nhúng chạy thôi và 5-7 nước, thấy không? Thành ra có những cái đó mình không đi ra thế giới, mình không đi ra khỏi cái địa phương thì mình không có học được, mình không có thấy được cái sự rộng lớn của thế giới bao la. Rồi mình đi xa xôi rồi đó thì mình thấy là thế giới này, vũ trụ này nó vô bến vô bờ. Thì cuối cùng quả địa cầu mình tưởng nó lớn hả? Nó là cái bong bóng mà bay giữa hư không thôi. Đấy, thấy xa nó như vậy. Càng đi xa thì nó càng thu hẹp lại. Rồi kể cả cái hành tinh của chúng ta đang sống ở đây, nó có quả địa cầu này nước nhiều hơn đất, cho nên mình tưởng đất vậy là chắc chắn, nhưng mà cuối cùng nước nhiều hơn đất. Thấy không? Cuối cùng những cái gì mà mình tưởng từ hồi nhỏ, ý thức của mình, tâm tưởng của mình càng lớn lên nó càng sai bét hết rồi. Là cái thực tế nó như vậy. Vậy cho nên á, nếu các vị càng về lớn tuổi rồi, các vị thấy càng tìm cho mình cái sự trầm lặng nó hay lắm. Cho nên nó không biết rồi tôi nói có đúng không chứ. Hay là tại vì tôi là người ở trong đạo rồi tôi thấy gì chứ.
Tôi thấy những người mà càng lớn tuổi mà càng bon chen trong cái cuộc sống danh lợi tình tiền á, mình thấy sao nó đáng thương. Nó giống như những người con nít chứ. Còn có những người chưa là bao nhiêu tuổi mà họ dừng lại, họ không có bon chen trong danh lợi tình tiền á, thì mình thấy họ trở thành người lớn. Tình tiền danh lợi bốn thứ mà nó dịch con người giống như là nó trói, nó gọi là tứ mã phanh thay vậy. Tình tiền danh lợi, nên tôi luôn cầu nguyện vào hoàn cảnh nào đi chăng nữa thì cũng cho con được sáng suốt, nhớ được lời Phật dạy, dầu không thể nhớ hết, vì nó là kinh tạng như biển mà, nhưng mà ít nhiều mình cũng nhớ, đây là cái tư lương của mình. Cho nên đó là mình mỗi đời mình học một chút, bởi vì cái lời Phật dạy không phải của ông Phật, mà nó là tinh hoa, là chân lý của vũ trụ vạn hữu. Rồi các vị nhớ những điều đó, là các vị sắp cuộc đời, nhưng mà nhớ hễ học Phật càng nhiều thì cuộc sống mình nó càng thảnh thơi, thì mới gọi là học Phật. Mà học Phật càng nhiều mà mình còn càng cao có chấp chặt phiền não, thì như vậy mình chưa học đúng giáo pháp của Phật. Một người thiện nam học Phật nhiều thì có trách nhiệm với vợ con nhiều thì mới gọi là người thiện nam học Phật. Người tín nữ học Phật nhiều, thương yêu chồng con, lo lắng bảo bọc gia đình, thì đó là người tín nữ học Phật. Chứ đừng nói tôi học Phật là thôi tứ đại dây không, ngũ quẩn dây không, bà làm gì bà làm ấy, tôi chờ giờ câu hội đặt bài cúng chay không được nghe. Phải có trách nhiệm, càng học Phật nhiều thì mình càng có trách nhiệm với cái của mình tạo ra. Nhưng phải nói ngũ quẩn dây không là cái không, như tôi nó ngũ quẩn dây không được, tại vì tôi có thân mình à. Mà các vị có vợ, có con, có chồng, có con, có gia đình, có quyến thuộc, có thê, gọi là dây mơ để má, mà quý vị nói dây không là mình thiếu cái trách nhiệm, là học sai đường. Mình dây có đi cái đã, rồi mình xong trách nhiệm rồi mới nói dây không, thì như vậy thì mới gọi là người học Phật. Đó là những điều mà tôi nhắc nhở như vậy, cũng là nhắc cho bản thân tôi, cũng nhắc cho huynh đệ. Thì thời gian gần đây thì cái sức khỏe nó không có được như mọi năm về trước, rồi cũng không có điện thăm Phật tử nào. Cái gì tới hai cầm điện thoại mà nói dài thì nó cái đàm nó càng vọng lên, thành ra chỉ có những cái buổi giảng, những buổi nhắc nhở như nè, ghi âm lại là nhắc nhở chung cho các Phật tử, để cũng có lời nhắn nhủ chung, nhất là các Phật tử mà muốn nói chuyện với tôi, muốn thăm hỏi mà không có cơ hội. Các vị đừng buồn, các vị cứ nghe những lời thầy chia sẻ, nhắc nhở, thực hành, nhớ Phật, nhớ Pháp, nhớ những lời tôi chia sẻ, nhắc nhở là quý rồi. Để cảm thông của tôi về cái sức khỏe. Rồi thay nữa là thời gian gần đây không có làm những việc gì mà gọi là pháp sự, thiện sự gì hết, cho nên cũng không có kêu gọi ai, cũng không có làm những cái việc gì. Ví dụ như không có xây chùa thì cũng đâu có kêu gọi các chùa, không có làm từ thiện cũng không có kêu gọi từ thiện. Nên vì lẽ đó mà thời gian gần đây cái điện thoại tôi hiếm hoi có người gọi đó. Các vị cảm thông tôi, tại vì cái giọng cái mấy tháng gần đây nó bị thường xuyên cái đàm nó lên. Bên nay là đỡ một chút rồi lại thêm cái bệnh tật về cái chân nó đau nữa, cho nên nó khó khăn. Bây giờ này thì bác sĩ bảo tôi đừng có ngồi tụng kinh nhiều, nó đã không,
có khi thì cần tụng kinh thì bây giờ này bác sĩ cũng không cho đi, khi ngồi nhiều thì nó cái nặng nó đè xuống cái giò, cái chân này bác sĩ nó trị hoài không hết, không được, không ngồi tụng kinh nhiều, nó rất khổ không đó. Giờ mình hồi nào á trẻ đó thì làm biếng, bắt đầu tới tuổi xế chiều á bệnh tật á thì giờ á muốn tụng thì bắt đầu bác sĩ cản rồi đó. Rồi thí dụ như tới ngày nào đó rủi mà thiếu máu nữa, cái bác sĩ nói thôi đừng ăn chay nữa càng ăn mặn cho nó. Thí dụ vậy đó, thấy không, cuối cùng cái sự tu của mình nó đâu phải dễ đâu, bên đây nó lôi bên kia nó kéo. Ngày hôm qua đi bác sĩ nó tại sao mà sĩ hoài không hết, thôi thầy nói với ông Đa, ông dịch lại đó, đề nghị ông thầy đừng ngồi tụng kinh nữa đi, để trị cho nó hết đi. Đó là đây cái này đề nghị đừng ngồi tụng kinh, cái thời gian cái ma làm biến nó lôi cái hết bệnh rồi nó thôi, để cho thiệt hết nha. Cái là nó ngoài qua thắt lại cái rồi chuông mỏ kinh kệ bỏ luôn, mà hả bỏ luôn cái thì các chị thấy sao, phiền não nó tới. Gõ cái tiếng chuông để thức tỉnh, gõ tiếng mỏ để xua phiền não, mà hai cái này mà không gõ thức tỉnh, không xua phiền não á, thì giống như mình triệu nó về đó. Cho nên tiếng chuông nó thức tỉnh, mỏ là để xua tan phiền não. Tại vì cái mỏ đó biểu trưng cái hình con cá, mà con cá thì đâu bao giờ ngủ. Con cá thì có khi nào thấy cá nó ngủ đâu. Cho nên vậy mà cái mỏ đâu có tạc hình con gì khác ngoài con cá, mình nhắc nhở là không bao giờ ngủ, phải luôn luôn thức tỉnh. Tiếng chuông thì đánh từ ngoài vô, là nhìn tổng quát mà đánh vào lên nội tâm của mình, đánh mạnh vào nội tâm, đánh ngay cái huyệt đạo của mình để mình tỉnh. Bởi vì đang mê muội mà, đang mê muội với cái cột hồng trần, chạy theo tình tiền danh lợi, chạy theo tài sắc danh thực thì đó, cho nên đánh để tỉnh. Đó thì nó nội dung nó vậy đó, chuông mỏ. Cho nên bên Phật giáo bắt truyền bài ra về chuông mỏ là vậy đó, gõ cho tỉnh để cho thức, chứ không phải là chuông mỏ là cái gì mà để mà chúng ta phải tu phải có nó đâu. Nhưng mà không có nó thì coi chừng quên nó cũng không được. Thì nó là như vậy mới gọi là pháp khí đó, pháp khí đại thừa, là pháp khí của đại thừa. Đó là những cái điều căn bản như vậy. Thôi các vị đi cả 10 tiếng đồng hồ xa xôi quá rồi, đi từ khuya tới giờ rồi nghỉ sớm, rồi mai cái dịp nghỉ tới sáng cứ nghỉ, rồi 10 giờ mà sáng mai mình tụng kinh Địa Tạng Biển Hạ Biển Trung xong rồi 11 giờ tôi giảng tới 12 giờ, rồi cúng cơm, rồi cúng dông xong xuống ăn cơm xong rồi khoảng 1 giờ rưỡi tụng Nguyện Hạ Hoàng Kinh luôn. Rồi có Phật tử 2-3 vị về đó, xa về nữa thì khoảng 2 giờ tụng Hạ Hoàng Kinh. Tối mai thầy trò tâm sự mốt về. Mốt anh chị về. Thôi vậy ha. Ở chơi 2-3 ngày đi.